Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh dẻo mà mình làm bằng bột tự pha. Thì bột tự pha nó không phải thiệt là giống như bột bánh dẻo, nhưng mà mình ăn cũng rất là ngon và nó không có bị ngọt. Diễm dùng cái lá dứa tươi để mình làm bột, giúp cho cái vỏ bột của mình nó thơm hơn và có màu đẹp. Trong video này thì Diễm cũng chia sẻ lại cái cách làm nhân sữa dừa. Mình sẽ không sử dụng bột bánh dẻo luôn. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm bánh với Diễm nha. Mình đi làm cái nhân sữa dừa trước. Thì ở đây Diễm có cái dừa này là dừa đông đá. Mình dùng dừa nạo tươi thì nó càng ngon. Mình cần 250g nha. Sau đó mình sẽ cho vào 50g đường. Thì nếu mà mình không có ăn ngọt nhiều thì mình bớt lại cái lượng đường. Nhưng mà dừa mình phải cho đường nhiều thì mới để được lâu. Bây giờ mình trộn đều và mình để cho nó nghỉ 30 phút. Mình đi pha cái bột mình cho vào nhân. Thì Diễm có 8g bột gạo, 8g bột nếp, 4g tinh bột mì hay còn gọi là bột tàn mì. Nếu mình không có thì mình dùng tinh bột bắp cũng được. 2 muỗng canh nước thì là 30ml. Mình trộn lên cho thiệt là đều. Thì cái bột này để thay thế cái bột bánh dẻo Nếu mà mình có cái bột bánh dẻo thì mình làm theo cái công thức mà Diễm đã chia sẻ cũng được. Dừa sau khi để nghỉ 30 phút thì mình bắt lên bếp bật cái lửa lớn nhất. Và bây giờ mình nấu cho cái dừa giống như là nó rút nước hết và nó thơm hơn. Thì như vậy giúp cho cái nhân của mình nó để được lâu. Thì thời gian nấu chắc khoảng 5 phút khi mà mình thấy nước nó cạn hết và mình nghe cái tiếng dừa nó kêu xèo xèo thì mình cho vào 200g nước cốt dừa, 200g sữa đặc có đường. Khuấy lên cho tan đều và mình cho cái hỗn hợp nó sôi trở lại, rồi mình hạ xuống cái lửa trung bình nha. Không có cần đứng khuấy đảo liên tục, lâu lâu mình tới mình đảo nhẹ ở dưới cái phần đế chảo lên để tránh cho cái dừa của mình nó bị cháy ở bên dưới đó. Thì thời gian khoảng cỡ từ 20 cho tới 25 phút. Khi mà mình thấy cái dừa nó sệt như vậy nè thì Diễm nấu khoảng 25 phút thì mình lấy cái phần bột mà hồi nãy mình đã pha rồi mình cho vào. Cho vào thì mình khuấy thiệt là nhanh tay nha, để bột nhiều khi nó bị bón lại do nó chín Mình khuấy cho thiệt là đều. Và bây giờ mình xào cái nhân này khoảng thêm 5 tới 10 phút nữa cho mình thấy là cái nhân nó đặc lại đó. Mình kiểm tra mình thấy nó chắc, nó dẻo như vậy là rất là ngon. Thì mình nhắc khỏi bếp. Nhắc khỏi bếp rồi thì Diễm cho vào 30g mè mình rang vàng rồi nha. 1 muỗng cà phê tinh chất vani cho cái nhân của mình nó thơm hơn. Mình trộn lên cho thật là đều. Vậy là mình đã xong cái nhân sữa dừa. Thì cái nhân này sau khi mà làm xong Diễm cân được 490g ha. Mình dùng màng bọc thực phẩm mình đậy sát cái mặt nhân để cho khi nguội nó không có bị khô. Bây giờ mình đi mình làm cái phần bột. Ở đây Diễm có 25g lá dứa tươi mình cắt nhỏ để mình xay cho nó dễ. Diễm cho vào khoảng 100ml nước ha. Và mình dùng cối xay sinh tố hoặc máy xay cầm tay mình xay cho nhuyễn là được. Sau khi xay xong thì Diễm rây lại. Mình lấy cái phần nước cốt này mình làm cái bánh khi mà mình ăn nó rất là thơm và cái màu nó cũng đẹp nữa. Vắt nước xong thì Diễm sẽ cân ra 75g nước cốt lá dứa nha. 50g sữa đặc có đường, 100g sữa tươi thì mình dùng sữa tươi nguyên kem nó sẽ ngon hơn. 25g dầu dùng dầu hoa hướng dương thì nó không có mùi ha. 50g bột nếp, mình dùng bột nếp hiệu nào cũng được. 50g bột gạo và 25g tinh bột mì. Nếu mà mình không có tinh bột mì thì mình sử dụng tinh bột bắp. Tinh bột mì ở Việt Nam còn gọi là bột tàn mì nha. 25g đường bột, thì nếu mà mình không có đường bột thì mình cho đường cát nhuyễn cũng được. Mình khuấy lên cho cái hỗn hợp bột này nó tan đều với nhau hết Rồi mình chuẩn bị mình đi hấp luôn, mình không cần để cho bột nghỉ. Thì Diễm dùng cái khuôn này là khuôn silicone có đường kính là 20cm mình sử dụng khuôn thường cũng được. Mình rây lại để tránh cho bột nó bị vón cục mình rây cho đều là được. Sau khi rây xong thì mình cũng trộn lên tí xíu cho bột nó hòa đều rồi mình mới bắt lên bếp mình hấp. Trộn đều như vậy.
thì nước sôi á, mình cho cái sửng hấp lên, mình hấp trong vòng từ 20 cho tới 25 phút á, là cái bột này nó chín. Mình để lửa làm sao cho nó sôi á, nước sôi là được. Sau 20 phút á, thì Diễm mở ra Diễm kiểm tra, mình nhìn ở trên cái mặt bột mình có cảm giác như là nó chưa có chín ha, nó mềm hơn ở dưới, trong khi ở dưới thì cái màu nó xanh đậm hơn. Nhưng mà tại vì ở trên cái hơi nước nó ẩm nhiều đó, mình cứ ăn thử ha, thấy bột nó không còn cái mùi bột sống là mình nhắc khỏi bếp được. Nhắc khỏi bếp á, thì mình dùng một cái khăn nhà bếp sạch đó, mình đậy lại cho bột không có bị khô và mình để cho bột nó nguội khoảng 20 phút. Bây giờ mình đi làm cái bột áo thì Diễm có 30g bột nếp và một cái lá dứa mình cắt nhỏ đó, cho vào như vậy giúp cho cái bột của mình nó thơm hơn và mình dễ biết là bột khi nào nó đạt. Mình sẽ rang cái bột này ở cái lửa trung bình nhỏ, thì bếp Diễm có 9 số á, Diễm để số 4,5 hoặc là số 5. Mình rang thiệt là đều tay cho tới khi nào mà mình thấy cái lá dứa của mình nó khô á, mình cầm lên mình kiểm tra, mình bóp mình thấy nó giòn á, là cái bột của mình nó đã đạt rồi, thì mình nhắc khỏi bếp nha. Phần nhân sữa dừa nó đã nguội rồi thì Diễm chia ra làm 16 viên, mỗi viên là 30g. 30g là Diễm dùng cho cái khuôn là 50g ha. Bột sau 20 phút thì mình sợ nó vẫn còn ấm tay, bây giờ mình múc nó ra và bắt đầu mình nhồi. Khi nhồi thì mình nên đeo bao tay và mình có một cái tấm lót á, bằng nhựa hoặc là silicone á, để cho cái bột nó không có bị dính nha. Bây giờ mình cứ nhồi cho bột nó kết dính lại thì khoảng từ 2 cho tới 3 phút. Cho tới khi mà mình thấy cái bột của mình nó thành một khối và nó rất là mịn, nó dẻo. Cứ nhồi đều tay như vậy là được ha. Đó, như vậy thì Diễm kéo ra nè. Đó, mình thấy mịn và mình kéo mình thấy nó dẻo như vậy là bột đạt. Thì mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình bọc cái cục bột lại tránh cho bột nó bị khô và mình làm bánh liền luôn, mình không cần phải để cho bột nó nghỉ. Thì Diễm chia cái viên bột này khoảng từ 24 cho tới 25g nè. Mình do nó lựa cho tròn á, thì mình tạo hình sẽ dễ hơn. Để xuống á, mình dùng cái cây cán bột á, mình cán ra cho nó thành một cái hình tròn. Đừng có nên cán to quá thì lúc mà mình bọc cái viên á, nó dư cái bột không có đẹp nha. Lấy miếng bột lên á, thì mình cho cái viên nhân vô ngay giữa. Úp cái cục bột lại và mình túm lại như vậy thì Diễm thấy nó dễ dàng hơn nè. Khi mình thấy nó ôm sát hết thì mình lật lên trở lại và mình vừa xoay và cái tay của mình á, mình kéo miếng bột nó lên. Bột rất là dẻo và dễ gói ha. Đó, mình túm tới khi nào mà cái mí á, nó díp lại. Đó, như vậy là được. Vậy là mình đã gói xong. Thì mình nên gói hết một lượt bột ha, rồi mình mới đi đóng bánh. Diễm dùng cái khuôn lò xo đó, cái khuôn này là 50g, khuôn ấy thì Diễm mua ở trên Amazon. Mình lấy một ít cái phần bột áo đó, mình thấm lên tay và mình cho xuống cái thớt hoặc là cái mặt phẳng á, rồi mình lấy cái cục bột á, mình xe lại cho nó ốm, nó thon bớt đó, thì mình để vô cái khuôn á, nó sẽ dễ dàng hơn. Lấy một chút bột áo mình để dưới nè, không bị dính, và mình cho vô khuôn và mình đóng bánh thôi. Ấn á, thì mình ấn xuống mạnh, xong rồi mình giữ nha, mình giữ khoảng 5 giây á, mình đếm từ 1 tới 10, đếm hơi nhanh á, là nó được 5 giây. Mình giữ như vậy giúp cho cái bánh của mình khi mà mình đóng xong nó sẽ sắc nét hơn. Bột này thì Diễm thấy mình không cần phải dùng bột áo nhiều, mình dùng vừa đủ cho cái phần đế bánh, khi mà mình để lâu nó không có bị dính thôi. Vậy là mình đã làm xong rồi. Đây là bánh mà Diễm vừa đóng xong khoảng được 1 tiếng nè. Thì cái bột khô nó còn ha, và mình cầm lên nó rất là mềm. Cái độ sắc nét của bánh thì cũng đẹp. Cái này là Diễm cắt ra nè, mềm và ngon, rất là thơm luôn. Còn đây là bánh mà Diễm để sau 1 ngày thì mình thấy cái nét nó hơi mờ đi tí xíu, nhưng mà cái bánh nó vẫn còn rất là mềm. Bánh này thì mình không có nên cất vào trong tủ lạnh, tại vì Diễm thấy để tủ lạnh cái vỏ nó không có ngon. Mình để ở ngoài được từ 3 tới 4 ngày, cứ bọc cho kín lại thì nó sẽ ngon hơn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thật ngon cho mùa Trung thu này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.